Hello mọi người, hôm nay mình sẽ làm slime. Mình sẽ hướng dẫn các bạn làm slime bóng cơ bản bằng 1 kg của sữa PVA như thế này nhé. Ở đây để làm cho vừa 1 kg thì mình sẽ làm hết 1 kg keo bằng trong một cái thùng to này luôn nha. Ok, bây giờ mình sẽ cắt bịch cho sữa này ra. Sau khi miệt mài cắt thì mình đã cắt được một cái lỗ chà bá lửa. Sau đó các bạn đổ hết vào luôn. Cái này là tùy số lượng mấy bạn nha. Sau đó chúng ta sẽ cho nước vào nha. Cái này mình chỉ đổ ít nước thôi, tại vì mình muốn làm cho nó đặc á. Sau đó chúng ta khuấy cho được đều và đến vậy là xong cái phần keo với nước rồi nhé. Thì bây giờ các bạn cho cái activator của mình vào. Các bạn nhớ là cái activator phải khá là đừng có mạnh quá nha. Ok, bây giờ mình sẽ cho lần lượt activator vào. Ok, mình cứ vậy nha. Tới cái bước này á thì mình đã lấy cái tay vào trộn rồi, nhưng mà đối với một số slammer á thì là phải cho đến khi mà nó vớn cục lại thì mình mới trộn nhồi bằng tay. Còn bây giờ mình làm vậy thì cái muỗng mình trộn không có nổi. Và đây chính là thành phẩm. Yeah, các bạn nhìn nó ở trong camera thì các bạn thấy nó như thế nào, còn bên ngoài thì mình thấy nó rất là fluffy và rất là dẻo luôn á. Các bạn nó làm theo công thức này nha. Mình chỉ bỏ nước bằng 1/3 lượng keo thôi thì slime sẽ rất là fluffy. Còn cái activator đó thì các bạn pha được có mạnh quá, vừa vừa thôi là được.